I believe the metaverse is the next chapter for the internet, and it's the next chapter for our company too. So I've been thinking a lot about what this means for our company and who we are as we embark on this journey. Tôi tin rằng Masterverse là chương trình tiếp theo của Internet và đó cũng là chương trình tiếp theo của công ty chúng tôi. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều về ý nghĩa của điều này đối với công ty của chúng ta và chúng ta là ai khi bắt đầu cuộc hành trình này. We're a company that focuses on connecting people. While most other tech companies focus on how people interact with technology, we focus on building technology so people can interact with each other. Chúng tôi là một công ty tập trung vào việc kết nối mọi người, trong khi hầu hết các công ty công nghệ khác tập trung vào cách mọi người tương tác với công nghệ. Thì chúng tôi tập trung vào việc xây dựng công nghệ để mọi người có thể tương tác với nhau. One of the reasons I started Facebook was that at the time you could use the internet to find almost anything. Information, news, movies, music, shopping, except for the thing that matters most of all, people. Một trong những lý do để tôi bắt đầu sử dụng Facebook vào thời điểm đó là bạn có thể sử dụng Internet để tìm hầu hết mọi thứ, thông tin, tin tức, phim ảnh, âm nhạc, mua sắm, ngoại trừ điều quan trọng nhất là con người. Today, we are seen as a social media company, but in our DNA, we are a company that builds technology to connect people. And the metaverse is the next frontier, just like social networking was when we got started. Hôm nay chúng tôi được coi là một công ty truyền thông xã hội, nhưng trong DNA của chúng tôi thì chúng tôi là một công ty xây dựng công nghệ kết nối với mọi người và Metaverse là biên giới tiếp theo giống như một mạng xã hội khi chúng tôi bắt đầu. Facebook was born in a specific time and place, a college campus, the web. Facebook ra đời trong một thời gian và địa điểm cụ thể, một khuôn viên của trường đại học, trang web. It was what we could build at the time to put people back into our experience of technology. Đó là những gì chúng tôi có thể xây dựng vào thời điểm đó để đưa mọi người trở lại trải nghiệm công nghệ của chúng tôi. But connecting people was always much bigger. From way earlier on, I remember sitting in middle school classes, sketching in my notebooks, ideas that I wanted to code when I got home. Nhưng kết nối luôn lớn hơn nhiều. Từ rất sớm, tôi nhớ mình đã ngồi trong lớp học cấp 2 phát thảo trong sổ tay những ý tưởng mà tôi muốn viết ra khi về nhà. And even though I didn't have the skill or technology to build it yet, it was always clear that the dream was to feel present with the people we care about. Isn't that the ultimate promise of technology? Và mặc dù tôi chưa có kỹ năng về công nghệ để xây dựng nó, nhưng rõ ràng giấc mơ đã được cảm thấy hiện diện với những người mà chúng ta quan tâm. Đó không phải là lời hứa cuối cùng của công nghệ. To be together with anyone, to be able to teleport anywhere, and to create and experience anything. Được ở cùng với bất kỳ ai, có thể dịch chuyển tức thời đến bất cứ đâu, sáng tạo và trải nghiệm bất cứ điều gì. Yet here we are in 2021, and our devices are still designed around apps, not people. Tuy nhiên, chúng ta đang ở đây vào năm 2021 và các thiết bị của chúng ta vẫn được thiết kế dựa trên các ứng dụng chứ không phải con người. The experiences we're allowed to build and use are more tightly controlled than ever, and high taxes on creative new ideas are stifling. Những trải nghiệm của chúng tôi được phép xây dựng và sử dụng được kiểm soát chặt chẽ hơn bao giờ hết. Vì thế, mức thuế cao đối với những ý tưởng sáng tạo mới đây gây ra sự ngột ngạt. This is not the way that we are meant to use technology. Đây không phải là cách chúng tôi sử dụng công nghệ. The metaverse gives us an opportunity to change that if we build it well. But it's going to take all of us, creators, developers, companies of all sizes. Metaverse cho chúng ta cơ hội thay đổi nhiều. Điều đó nếu chúng ta xây dựng nó tốt, nhưng nó sẽ đưa tất cả chúng ta, người sáng tạo, nhà phát triển, công ty thuộc mọi quy mô. Together, we can finally put people at the center of our technology and deliver an experience where we are present with each other. Together, we can create a more open platform with more ways to discover experiences and more interoperability between them. Cùng nhau, cuối cùng, chúng ta có thể đặt con người vào
trung tâm công nghệ của mình và mang đến trải nghiệm nơi chúng ta thể hiện nó cùng với nhau. Chúng ta có thể tạo ra một nền tảng cởi mở hơn với nhiều cách hơn để khám phá trải nghiệm và nhiều khả năng tương tác hơn giữa chúng. And together, we can unlock a massively bigger creative economy. Và cùng nhau chúng ta có thể mở ra một nền kinh tế sáng tạo lớn hơn rất là nhiều. I know the internet story isn't straightforward. Every chapter means new voices and new ideas, and yes, there will be challenges and risks and disruption of established interests. Tôi biết câu chuyện trên Internet không đơn giản. Mỗi chương có nghĩa là tiếng nói mới và ý tưởng mới. Và vâng, sẽ có những cách thức rủi ro về cái sự gián đoạn các lợi ích đã được thiết lập. But there will also be opportunities and benefits that we can't even imagine yet. For connection, for creation, for learning and joy. Nhưng cũng sẽ có những cơ hội và lợi ích mà chúng ta còn chưa hình dung được để kết nối, để sáng tạo, để học hỏi, vui chơi. We'll all need to work together from the beginning to bring the best possible version of this future to life. Tất cả chúng ta cần phải cùng nhau ngay từ đầu để đưa phiên bản tốt nhất có thể của tương lai này vào cuộc sống. A future where, with just a pair of glasses, you will be able to step beyond the physical world and into the kinds of experiences that we have talked about today. Một tương lai mà chỉ với một cặp kính, bạn có thể bước ra ngoài thế giới vật chất và bước vào những cái trải nghiệm mà chúng ta nói đến hôm nay. I've been thinking a lot about our identity as we begin this next chapter. Facebook is one of the most used products in the history of the world. Tôi sẽ suy nghĩ rất nhiều về danh tính của chúng ta khi chúng ta bắt đầu chương tiếp theo. Facebook là một trong những sản phẩm được sử dụng nhiều nhất trong lịch sử thế giới. It is an iconic social media brand. But increasingly, it just doesn't encompass everything that we do. Instagram, WhatsApp, Messenger, Quest, now Horizon, Nazare, and more. Nó là một thương hiệu truyền thống xã hội mang tính biểu tượng nhưng ngày càng nhiều. Nó còn không bao gồm mọi thứ chúng ta làm. Instagram, WhatsApp, Messenger, nhiệm vụ bây giờ, Horizon và Nazare. Building our social media apps will always be an important focus for us. But right now, our brand is so tightly linked to one product that it can't possibly represent everything that we're doing today, let alone in the future. Việc xây dựng một ứng dụng mạng xã hội sẽ luôn là một trọng tâm đối với chúng tôi. Nhưng hiện tại, thương hiệu của chúng tôi được liên kết chặt chẽ với một sản phẩm đến nỗi nó không thể để hiện đại cho tất cả những gì chúng ta đang làm hôm nay, chứ chưa nói đến chúng trong tương lai. Over time, I hope that we are seen as a metaverse company. And I want to anchor our work and our identity on what we are building towards. Theo thời gian, tôi hy vọng rằng chúng tôi được coi là một công ty metaverse và tôi muốn neo công việc và bản sắc của chúng tôi vào những gì chúng tôi đang hướng tới. We just announced that we are making a fundamental change to our company. We are now looking at and reporting on our business as two different segments. One for our family of apps and one for our work on future platforms. Chúng tôi vừa thông báo rằng chúng tôi đang thực hiện một cái thay đổi cơ bản của công ty mình. Hiện chúng tôi đang xem xét về báo cáo về hoạt động kinh doanh của công ty mình dưới dạng hai phân khúc khác nhau. Một cho dòng ứng dụng của chúng tôi và một công việc của chúng tôi trên các nền tảng của tương lai. And as part of this, it is time for us to adopt a new company brand to encompass everything that we do. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. Và như một phần của điều này, đã đến lúc chúng ta áp dụng một cái thương hiệu công ty mới để đảm bảo mọi thứ chúng ta làm, để phản ánh chúng tôi là ai và những gì chúng tôi hy vọng xây dựng. Tôi tự hào thông báo rằng bắt đầu từ hôm nay, công ty của chúng tôi hiện là Meta. Our mission remains the same. It's still about bringing people together. Our apps and their brands
They're not changing either. And we are still the company that designs technology around people. Sứ mệnh của chúng tôi vẫn như cũ, vẫn là gắn kết với mọi người với nhau. Và các ứng dụng của chúng tôi là thương hiệu của chúng. Chúng cũng không thay đổi và chúng tôi vẫn là công ty thiết kế công nghệ xung quanh con người. But now we have a new North Star to help bring the metaverse to life. And we have a new name that reflects the full breadth of what we do and the future that we want to help build. Nhưng bây giờ chúng ta đã có một ngôi sao phía Bắc mới để đưa giúp Metaverse vào cuộc sống, và chúng tôi là có một cái tên mới phản ánh toàn bộ phạm vi hoạt động của chúng tôi và tương lai mà chúng tôi muốn giúp xây dựng. From now on, we're going to be metaverse first, not Facebook first. That means that over time, you won't need to use Facebook to use our other services. Từ giờ trở đi, chúng tôi sẽ ưu tiên sử dụng Metaverse, chứ không phải ưu tiên Facebook. Điều đó có nghĩa là theo thời gian, bạn không cần sử dụng Facebook để sử dụng các dịch vụ khác của chúng tôi. And as our new brand starts showing up in our products, I hope that people come to know the Meta brand and the future that we stand for. Và khi thương hiệu mới của chúng tôi bắt đầu xuất hiện trong các sản phẩm của chúng tôi hy vọng rằng mọi người sẽ biết đến thương hiệu Meta và tương lai mà chúng tôi đang hướng tới. I used to love studying classics, and the word meta comes from the Greek word meaning beyond. Tôi từng thích học cổ điển về từ meta, nguồn từ tiếng Hy Lạp có nghĩa là vượt lên. For me, it symbolizes that there is always more to build. There's always a next chapter to the story. Đối với chúng tôi, nó tượng trưng cho việc luôn có nhiều thứ để xây dựng, luôn luôn có một chương trình tiếp theo cho câu chuyện. And for us, that's a story that started in a dorm room and grew beyond anything we could imagine. Và đối với chúng tôi, đó là một câu chuyện bắt đầu trong phòng ký túc xá và phát triển vượt xa bất cứ điều gì mà chúng tôi có thể tưởng tượng. Into a family of apps that people use to find one another, to find their voice, to start businesses and communities and movements that have changed the world. Tham gia vào một cái nhóm ứng dụng mà mọi người sử dụng để tìm thấy nhau, để tìm tiếng nói của họ, để bắt đầu kinh doanh, và cộng đồng của các phong trào đã thay đổi thế giới. I'm proud of what we've built so far and excited about what comes next as we move beyond what's possible today, beyond the constraints of screens, beyond the limits of distance and physics, and towards a future where everyone can be present with each other, create new opportunities, and experience new things. Tôi tự hào về những gì chúng tôi xây dựng cho đến nay, vì hào hứng với những gì sắp tới khi chúng tôi vượt xa những gì có thể ngày nay, vượt ra ngoài giới hạn của màn hình, vượt ra ngoài giới hạn của khoảng cách và vật lý, và hướng tới một tương lai nơi mọi người có thể hiện diện cùng nhau, tạo ra những cái cơ hội và những trải nghiệm, những điều mới. It's a future that is beyond any one company that will be made by all of us. Đó là một tương lai vượt xa bất kỳ một công ty nào để được tạo ra bởi bắt đầu từ chúng ta. We have built things that have brought people together in new ways. We've learned a lot from struggling with social issues and living under closed platforms. Chúng tôi đã xây dựng những thứ mang mọi người lại với nhau theo những cách mới. Chúng tôi đã học được rất nhiều điều từ việc đấu tranh với các vấn đề xã hội và sống dưới những nền tảng khép kín. And now it is time to take everything that we've learned and help build the next chapter. Và bây giờ đã đến lúc mọi người, mọi thứ chúng ta được học và giúp xây dựng chương tiếp theo. I am dedicating our energy to this more than any other company in the world. And if this is the future that you want to see, then I hope that you will join us. Tôi đang cống hiến năng lượng của mình cho điều này nhiều hơn và bất kỳ công ty nào khác trên thế giới. Và nếu đây là tương lai mà bạn muốn thấy, thì tôi hy vọng rằng bạn sẽ tham gia cùng chúng tôi. Because the future is going to be beyond anything we can imagine. Bởi vì tương lai sẽ vượt ra ngoài bất cứ điều gì chúng ta có thể hướng tới.